đánh 40 đỉnh nha. Quá đẳng cấp. Hai điểm. Quá đẹp, đúng rồi, không tí dây à. Quá đẹp á. Này các bạn nhỏ không? Đúng không? Đúng không? Đi ao ra không? Thấy clip nó cũng vậy đó. Rồi để đó, rồi để lơi cho đó luôn, không có chút đó. Đang lên cái nào, đang cạnh tranh cái bể cũng luôn.
nào nó tới rồi mình sao bằng mẹ biết gì rồi muốn sao bằng nữa ra lo lại lo lại vô dưới mất dưới đúng rồi làm này sai nữa tự nhiên ngang tới luôn đúng rồi đó ngang cổ luôn cái bước giữ cái này đi ra cái hả cái ra cái mà mặt đâu rồi đó chưa có đâu dưới đây ai để cho nó đẹp nha nó siêu mỏng luôn á đâu mà cái trái nãy nó không đá được cứng rồi quá đấy đúng rồi thấy cái độ nó đi không xuống mà tự nhiên cái lại lại không đâu sát rồi sao anh sát rồi cái này cái gì cái gì cái này
đúng rồi. Xàm chứ xàm chứ xuống này nè để lên trên đó ai ngờ nó xàm luôn Như nó giặt cái chăn cái dậu để coi lại cái đó như thế sao chắc chắn nó nghe chăn nó dính cái chăn dậu á cái nó đảo về đúng rồi đúng rồi luôn kìa ba điểm đá xàm cái đầu này đó này còn miếng sao cũng nằm đây nha nó cho nó muốn này nha bắt về đó bây giờ bây giờ không có vô dạo thì áo à luôn chắc phải như vậy đúng rồi đúng rồi đó thấy không đúng như vậy được rồi cái con luôn đó đúng rồi đó ở đây ở đây ở đây ra nữa đi chắc coi thôi là được rồi quá đẹp rồi sao không được sao không được đừng như nha quá đẹp thì cái ra này thì không vậy thì dễ không đâu mà để không hơn quá đẹp em muốn nó đã cho Minh Du đúng rồi một điểm quá đẹp trời quá đẹp luôn good đẹp ra nó đẹp Ủa, có chuyện 300 là giá nào? sao một